Năm ngư mới, có năm ngư, thêm hạnh phúc. Nước mắm Đại Nhất mới, thơm ngon tuyệt đỉnh, bạn chọn là nhất. Chúc mừng mấy chị ơi. Nước mắm Đại Nhất được ủ chiều từ cá cơm tươi ngon Phan Thiết, đem đến một hương vị nước mắm thơm ngon tuyệt đỉnh, cho món nêm thêm bùn vị, cho món chấm thêm ngon. Ngon quá. Bạn chọn Đại Nhất vì Tết ngày nhất.